Xin thông báo. loa lên máy bay của mình để thực hiện một video bắt đeo khẩu trang bằng máy bay nhá. Ok thì anh em xem quá trình mình làm chiếc máy bay này rồi là mình sẽ cất cánh bay thử nhá. Đề nghị anh em đeo khẩu trang vào nhá. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.